Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi chưa bao giờ nghĩ thế giới này sẽ là giả, cho đến khi tôi phát hiện ra những năm bệnh tâm thần hình như càng ngày càng nhiều. Nhưng họ có thực sự bị bệnh tâm thần không? Trước khi bắt đầu những điều dưới đây, tôi muốn hỏi các bạn một câu trước. Mèo béo đã chết thật sao? Đừng vội trả lời, xin hãy suy nghĩ cẩn thận câu trả lời. Nếu bạn có thể suy nghĩ rõ ràng về vấn đề này, sau đó, bạn có thể sẽ phát hiện sự thật kinh khủng nhất về thế giới này. Bệnh nhân số 13 của tôi nói với thế giới này là giả. Mà muốn chứng minh thế giới này là giả dối, thật ra rất đơn giản. Thế giới giả tạo dựa trên dữ liệu. Miễn là có dữ liệu thì chắc chắn sẽ xuất hiện bug. Sau đó anh ấy lấy ra một video cho tôi xem. Trên màn hình là một diễn viên quen thuộc, người thường được gọi là Mèo Béo. Hồi nhỏ đọc nhiều tiểu thuyết, tôi rất ấn tượng với bộ phim mà anh ấy từng đóng. Video này bị sao vậy? Mèo Béo chết rồi, có tin tức trước khi chết. Hình như là quỷ hậu dâu lân đã chết rồi, không lâu sau đó anh ta cũng chết. Đúng vậy, lúc đó còn có rất nhiều người than khóc trên mạng. Ngay sau đó số 13 mở một trang web. Nội dung trên trang web là danh sách diễn viên của bộ phim. Nội dung trên trang web là danh sách diễn viên của bộ phim đánh giá sai. Diễn viên Trân Tử Đan, Hứa Quan Văn, Trịnh Trạch Thi. Tôi cau mày, mở lại video mà số 13 cho tôi xem. Đột nhiên là tại lễ khởi động phim đánh giá sai, Mèo Béo được nhường chỗ chụp ảnh, đứng ở vị trí C. Điều này có nghĩa là Trịnh Trạch Thi thật sự không chết. Phim cũng không được làm bằng ai. Tôi mở phần bình luận ra xem. Nội dung bên trong cũng là nghi ngờ của mọi người. Mèo Béo không phải đã chết rồi sao? Tôi nhớ là ông ấy đã chết vào năm 2021 rồi mà. Ngày 27 tháng 2 năm 2021, lúc đó tôi còn gửi ảnh chụp màn hình cho bạn gái. Tôi hơi ngạc nhiên nhìn số 13, nhưng lại không muốn thừa nhận. Có thể là hiệu ứng Mandela. Số 13 mỉm cười, chắc hẳn anh vẫn còn nhớ câu nói rất cổ điển nguyên phương. Làm sao không xem thử? Nhưng tôi nói cho anh biết, câu nói đó không tồn tại. Đuôi của Pikachu không có sọc đen. Bên trong là 3 gạch ngang, chứ không phải là 2 gạch ngang. Anh ấy nói rất nhiều như đang phát điên. Sau đó nhìn tôi và nở một nụ cười kỳ lạ. Anh có nhớ từ hiệu ứng Mandela không? Khi nào? Lại từ đâu xuất hiện? Anh đã bao giờ có cảm giác như vậy chưa? Ban đầu là một người mà anh rất quen thuộc, đột nhiên trở nên rất xa lạ. Tôi không biết, bệnh nhân số 13 câu nói cuối cùng này có nghĩa là gì? Nhưng đột nhiên tôi cảm thấy rất bối rối. Vì vậy, vội vàng đưa thuốc cho số 13, quay lưng bỏ đi. Mặc dù nói số 13 có chút kỳ lạ và điên khùng, nhưng tôi không thể không ghi nhớ lời nói của anh ấy. Cho đến khi tôi phát hiện có gì đó không ổn với vợ tôi. Một đêm sau khi vợ tôi đi làm về, tôi nhìn vợ tôi, đột nhiên phát hiện cô ấy hình như đã biến thành một bộ dáng tôi không biết. Nhưng người trước mắt rõ ràng là vợ tôi. Tôi không biết chuyện gì đang xảy ra. Cho đến khi trên điện thoại đột nhiên xuất hiện một tin nhắn đầy. Tôi đã mở tin nhắn đó ra xem. Đó là nội dung viết của một tài khoản công khai. Có cái gì gọi là hiệu ứng thung lũng khủng bố. Nội dung bên trong giải thích rằng một thứ gì đó bạn rất quen thuộc, nếu bạn cứ nhìn chằm chằm vào nó, rất có thể sẽ có hiệu ứng khủng bố. Lúc đó tim tôi đập thình thịch. Tôi vừa nhận ra có gì đó không ổn, điện thoại lập tức đẩy tin nhắn này cho tôi. Cứ như thể tôi nhận ra một số ký ức quen thuộc. Và ngay lập tức thấy hiệu ứng Mandela. Sự xuất hiện của những thứ này hình như đang nóng lòng giải thích một số nơi không hợp lý trên thế giới. Giống như hệ thống phát hiện ra bug, vội vàng muốn sửa chữa cái bug đó vậy. Đột nhiên, tôi có một ý tưởng kỳ lạ trong đầu. Đó là tôi chỉ cần chạm vào đường màu đỏ một lần nữa, hãy để cơ chế sửa chữa tiếp tục xuất hiện. Có lẽ sẽ có khám phá bất ngờ. Tất nhiên, ý nghĩ trên chỉ ở trong đầu tôi lúc đó nhanh chóng lóe lên, bởi vì tôi nhanh chóng cảm thấy phương pháp đó thật sự lố bịch. Bởi vì người bình thường ai sẽ nghĩ như vậy, chỉ có bệnh tâm thần mới như vậy. Nhưng tôi vẫn muốn nghe ý kiến của số 13, xem anh ấy nghĩ gì về suy nghĩ của tôi. Không ngờ, sau khi nghe tất cả những gì tôi nói, bệnh nhân số 13 lại rất phấn khích. Có vẻ như anh đã chạm đến ngưỡng cửa của sự thật. Tôi có thể lập một kế hoạch để giúp anh xác minh tất cả những điều này. Sau đó, số 13 và tôi đã thảo luận về tính khả thi của kế hoạch. Nhưng vì một số lý do, anh ấy giải thích, anh ấy chỉ có thể giải thích từ những lý thuyết rất cơ bản, mô tả logic cơ bản của toàn bộ kế hoạch. Giả sử thế giới này là một mô hình máy móc tự vận hành và tất cả chúng ta đều ở trong đó. Một bộ phận nhỏ không đáng nhắc đến liên tục sửa chữa trong lúc máy móc đang trong quá trình vận hành. Các bộ phận khác có thể có vấn đề. Tất nhiên, nhưng có rất ít bộ phận có vấn đề. Nó sẽ không được phản ánh trực tiếp trong hoạt động của máy móc. Cho nên thời kỳ này, số 13 gọi đó là máy hút chân không. Trong không khí chân không, máy móc cơ bản rất khó phát hiện vấn đề, cũng sẽ không thực hiện bất kỳ biện pháp nào cho đến khi hoạt động của máy bị ảnh hưởng. Nó phát hiện ra vấn đề, mới vào hệ thống sửa chữa. Lúc đó, tất cả các bộ phận bị lỗi có thể được sửa chữa. Số 13 rất chắc chắn. Vì vậy, môi trường chân không là thứ duy nhất chúng ta có thể mở cửa sổ thời gian thay đổi số phận. Thay đổi số phận, lúc đó tôi không hiểu câu này có nghĩa là gì. Nhưng nếu bạn đang xem video này ngay bây giờ, bạn có thể suy nghĩ một chút. Bạn sẽ hiểu lời số 13 nói có nghĩa là gì. Có lẽ đây là cơ hội để anh ấy thay đổi cuộc đời. Nghiêm cấm ở đây
Lúc đó cuộc trò chuyện của chúng tôi vẫn chưa kết thúc. Tôi thấy một số bác sĩ đột nhập vào phòng điều trị. Họ quan sát tôi cẩn thận, sau đó nói với tôi với một thái độ rất nghiêm túc. Gần đây trạng thái tinh thần của số 13 càng ngày càng không bình thường. Nếu phát hiện có bất kỳ vấn đề nào, vui lòng báo cáo kịp thời. Tôi gật đầu, sau đó đưa thuốc cho bệnh nhân số 13. Trước khi rời khỏi phòng bệnh, số 13 lặng lẽ nhét cho tôi một tờ giấy ghi chú. Tôi thấy bên trong là phác thảo của toàn bộ kế hoạch. Tôi nghĩ chắc là tôi điên rồi, bởi vì lúc đó tôi muốn thực hiện kế hoạch này. Xem những gì số 13 nói có đúng không? Có ngụy nhân tồn tại thật không? Tôi bắt đầu cố ý hay vô ý trên máy tính tìm kiếm vấn đề này. Đây chỉ là bước đầu tiên của kế hoạch của số 13. Tất nhiên, tất cả nội dung tìm kiếm đều là trên thế giới này không ngụy nhân thật sự tồn tại, và khái niệm về tất cả những ngụy nhân đó chỉ tồn tại trong tiểu thuyết, một số câu chuyện hư cấu. Thời gian 1 tháng sau đó, hàng ngày tôi đều đúng giờ tìm kiếm trên mạng bài viết về ngụy nhân. Số lượng các bài viết này rất ít, hơn nữa số người thảo luận cũng không nhiều, nhưng tôi sẽ ở trong mỗi bài viết dán bài viết của mình ở bên dưới. Nội dung của bài viết là về việc tôi muốn kiểm tra xem vợ tôi có phải là ngụy nhân hay không. Một số hiểu biết của riêng tôi về sự thật của thế giới. Đúng như dự đoán của bệnh nhân số 13, những nội dung này không có gì bất ngờ sẽ bị xóa tại một thời điểm nào đó tôi không chú ý tới. Tất nhiên, lý do bị xóa là vì bài đăng có liên quan đến tin đồn và nội dung không phù hợp với diễn đàn. Lý do số 13 đưa ra lại thế giới này có logic của riêng nó, nhưng nó không cho phép chủ đề này xuất hiện. Nó thậm chí còn có thể nhận thấy đơn vị này của tôi có vấn đề và thô bạo ngăn chặn sự lây lan của vấn đề. Tất nhiên, những gì đã xảy ra không đủ để khiến tôi tin vào lý thuyết của số 13, cho đến khi những gì xảy ra tiếp theo. Điều đó đã thuyết phục tôi về sự thật đó. Sau khi tôi đăng những bài viết đó, tôi bắt đầu cảm thấy hành sáu của vợ tôi đang dần thay đổi một cách bí mật. Vốn là hoạt động hàng ngày của vợ tôi rất cố định. Đi làm rồi tan làm việc nhà, xem phim tình cảm máu chó. Như thể mọi thứ đều theo một quy luật nhất định. Gần đây, sự thay đổi hành sáu của vợ ngày càng dường như đã thay đổi thành một bắt đầu đề nghị đi ra ngoài ăn, đi xem phim, thỉnh thoảng còn có yêu cầu hẹn hò, thậm chí còn đề nghị có con. Và lúc này tôi cũng rất trùng hợp nhận được một số thông tin về cách xác định ngụy nhân như thế nào, làm thế nào để biết những người xung quanh bạn có phải là ngụy nhân hay không. Hãy chú ý đến kiểu hành sáu của họ. Mô hình hành sáu của ngụy nhân thường là cố định, sẽ trong một khoảng thời gian cơ bản làm những việc đã được định trước. Nếu đó là logic của người bình thường, thì ở đây bạn có thể nghi ngờ rằng vợ của mình có thật sự là ngụy nhân hay không. Nhưng rõ ràng là máy móc của thế giới đã bỏ qua một số nguyên tắc cơ bản, đó là đối với hành sáu và thói quen của con người. Thói quen thường sẽ dần mất đi sau một thời gian dài, nhưng gần nửa tháng nay, vợ liền thay đổi. Điều này không hợp lý. Một hiện tượng kỳ lạ khác là tôi càng chú ý đến vợ tôi càng ngày càng xa lạ. Điều này cũng vừa vặn chứng minh được hiệu ứng thung lũng khủng bố trước đây của tôi. Lúc đó tôi gần như chắc chắn, trong cái gọi là thế giới thực này, phải có một lực lượng nào đó đang theo dõi mọi người. Một khi hành động hoặc suy nghĩ của bạn đi chệch hướng, nó sẽ dùng đủ loại thủ đoạn để sửa đổi suy nghĩ của bạn, để tránh bạn phát hiện ra sự thật. Và những gì tôi phát hiện sau này, nó cho phép tôi chắc chắn 100% về lý thuyết này. Tôi phát hiện khi vợ tôi tiếp xúc với người khác, logic hành sáu vẫn là giống như bản gốc. Chỉ khi ở bên tôi, logic hành sáu sẽ thay đổi. Nếu bạn đã từng tham gia vào hệ thống hoặc trò chơi, logic này rất dễ hiểu. Bởi vì một khi vợ và hành sáu của người cũng thay đổi, vậy thì những người khác cũng cần điều chỉnh. Nhưng nó rõ ràng là không muốn. Chỉ vì sự nghi ngờ của một mình tôi mà thực hiện nhiều sự điều chỉnh lớn. Bởi vì đối với toàn bộ hệ thống, đây là một sự lãng phí tài nguyên khổng lồ. Và trong logic của nó không sợ tôi hoàn toàn mất kiểm soát. Bởi vì nó có một sự lựa chọn đơn giản hơn để định dạng. Bây giờ tôi rõ ràng không nghiêm trọng như vậy. Nhiều nhất chỉ là một bộ phận không ngoan ngoãn lắm. Trong khi tự xác định thế giới giả tạo này, tôi cũng thấy cơ chế phòng thủ tầng 2, định luật Mao. Mọi người làm xong rồi, và đây là phần hay nhất. Tôi cố tình đăng bài viết về ngụy nhân lên mạng suốt 3 tháng. Một ngày và 3 tháng sau, bài viết của tôi về ngụy nhân cuối cùng không bị hệ thống xóa nữa. Cùng với đó là bài viết về những ngụy nhân đã bùng phát khắp nơi. Trên mạng bây giờ, thông tin về ngụy nhân ở khắp mọi nơi. Mô tả trên bài viết này, ngụy nhân là một người trông giống như con người, nhưng chúng thật ra là những sinh vật cải trang thành con người. Đặc điểm của ngụy nhân là hành sáu cố định, không có cảm xúc. Đừng dễ dàng tiếp xúc và vạch trần những ngụy nhân đó. Hãy tuân theo quy luật hắc ám đó. Mặc dù nội dung của những bài viết này không giống với những gì tôi gửi, nhưng logic cơ bản đã hiểu. Tất cả đều khẳng định sự tồn tại của ngụy nhân và hình thành đặc điểm của những ngụy nhân đó. Rõ ràng hệ thống đã định nghĩa khái niệm ngụy nhân, muốn sửa khái niệm ngụy nhân của tôi. Thực ra đây là kế hoạch số 13 đã đến bước kết thúc, đã hoàn toàn được xác nhận. Có 2 điều. Đầu tiên, thế giới này là giả. Nó tồn tại để sửa chữa bug. Sau khi phát hiện ra tất cả những điều này, lần thứ 3 tôi gặp bệnh nhân số 13, nhưng lần này tôi hơi ngạc nhiên. Bình thường bệnh nhân sau một tháng trong những loại thuốc có chứa các thành phần ức chế hoạt động của não. Nhưng sau khi bệnh nhân số 13 nhìn thấy tôi, biểu hiện lẫn hành động vẫn như một nhà thông thái. Tôi không hiểu tại sao. Bệnh nhân 13 nhìn tôi, cuối cùng khóe miệng cong thành một nụ cười nhạt, dường như biết tôi đang nghĩ gì. Được rồi, có vẻ anh đã biết rất nhiều rồi.
Nhưng đó không phải là tất cả, anh ấy có vẻ rất hài lòng, giống như một thiên tài nhìn thấy có thể truyền lại nghiệp học của mình cho đời sau. Tôi có rất nhiều điều để nói, nhưng có quá nhiều đồ ngốc. Tôi đã cô đơn hàng trăm năm. Tôi đã từng ở trong những năm tháng đó, đi khắp mọi nơi giơ bảng hiệu muốn nói cho mọi người biết sự thật. Nhưng chỉ có một vài người tin tất cả những gì tôi nói, cuối cùng bị bắt vào bệnh viện tâm thần cùng với tôi. Số 13 nhẹ nhàng thở dài một hơi, sau đó hỏi một câu hỏi rất kỳ lạ. Anh nghĩ công việc của anh là gì? Tôi đứng yên tại chỗ, tất nhiên tôi là bác sĩ tâm thần, nhưng giây tiếp theo tôi phát hiện vấn đề không đúng. Có gì đó không ổn. Trạng thái hiện tại của tôi giống một bệnh nhân tâm thần hơn. Nếu tôi nói với mọi người, thế giới này thật ra là giả, bây giờ tôi chắc chắn không thể ra khỏi bệnh viện tâm thần này. Câu hỏi của anh ấy khiến tôi suy nghĩ lại ngay lập tức. Tôi càng giống cái gì hơn? Đúng rồi, tôi càng giống như chương trình diệt virus của thế giới. Thế giới định nghĩa những người bất thường là bệnh tâm thần, và bác sĩ tâm thần là một phần của hệ thống diệt virus. Chúng tôi thông qua thuốc đặt nền tảng bằng cách tư vấn tâm lý để làm cho những bộ phận này tinh khiết hơn. Những bộ phận có thể sửa chữa, có thể lấy ra tiếp tục sử dụng. Các bộ phận không thể sửa chữa sẽ ở trong phòng bệnh mãi mãi. Trường hợp của tôi còn đặc biệt hơn. Bởi vì bây giờ tôi giống như phần mềm diệt virus bị lây nhiễm. Tôi không khỏi dùng mình, bởi vì các bước của một phần mềm chống virus bình thường. Chương trình khôi phục phần mềm diệt virus là bước ưu tiên cao nhất. Vậy, câu tuyến sửa chữa tôi đứng đầu trong hệ thống. Điều này có nghĩa là sao? Có nghĩa là có lẽ giây tiếp theo tôi sẽ bị hệ thống xóa sổ. Nhìn thấy ánh mắt sợ hãi của tôi, bệnh nhân số 13 có vẻ rất hài lòng. Đừng sợ như vậy. Anh sẽ không bao giờ biến mất, bởi vì các bộ phận luôn tồn tại. Chỉ là anh sẽ thay đổi hình thức sống thôi. Tôi vẫn cau mày, không hiểu ý nghĩa của việc thay đổi hình thức sống. Bệnh nhân số 13 nói với tôi, anh có biết Tesla và Edison không? Mọi người đều biết Edison là vua phát minh, nhưng anh ta đứng ở trước mặt Tesla cũng chỉ có thể xem là đồ nhỏ Tesla yếu. Chỉ có thể trở thành huyền thoại trong đám đông nhỏ. Và Edison là một thiên tài được thế giới công nhận. Anh có biết tại sao không? Không cần anh ấy nói với tôi cũng hiểu lý do. Edison là người thúc đẩy thời đại. Trong thế giới anh ấy viết, chỉ cần có một người lái bánh xe lịch sử. Có lẽ nguyên bản của người này là Tesla. Sự thông minh của Tesla chắc là biết sự tồn tại của nó từ lâu rồi. Điều Tesla muốn là sử dụng điện hoặc những thứ khác làm điểm neo, trở thành bậc thang của thần đèn. Hành động này đã dẫn đến chương trình xô. Lịch sử của Tesla bị chôn vùi và Edison trở thành người kế nhiệm Tesla. Những gì anh ấy cần là một người mang điện tới, không phải là một người có thể điều khiển điện. Nhìn thấy biểu cảm cẩn thận của tôi, bệnh nhân số 13 nghiêm túc nói, bây giờ anh cần nghĩ về tương lai của mình. Mặc dù thời gian sửa chữa vừa qua, nhưng thời gian cần thiết để suy nghĩ về vấn đề này rất lâu dài. Tôi giật mình. Thời gian sửa chữa vừa qua, bệnh nhân số 13 gật đầu. Đúng vậy, lời tiên tri mà người mang để lại là sự thật. Hủy diệt thế giới là sở thích của thời kỳ sửa chữa. Sau năm 2012, thế giới này không còn tồn tại nữa. Không biết các bạn có phát hiện ra không? Từ năm 2012, thế giới dường như đã mở ra một kỷ nguyên mới. Nhiều nội dung khoa học viễn tưởng ban đầu dần trở thành hiện thực, khám phá vũ trụ, khám phá biển sâu, trí tuệ nhân tạo và nhiều hơn nữa đã bước vào một lĩnh vực mới. Suy nghĩ lại, đây dường như là dấu hiệu của một kỷ nguyên mới. Đặc biệt là hiệu ứng Mandela, một thuật ngữ thích hợp. Nó bắt đầu được phổ biến rộng rãi vào năm 2015. Đó là bởi vì thời đại hoàn toàn mới, nhiều lý thuyết mới sẽ mâu thuẫn với lý thuyết cũ. Điều này sẽ dẫn đến rất nhiều bug xảy ra. Lời giải thích của số 13 rất hợp lý, nhưng tôi không hiểu một điều. Nếu thế giới khởi động lại, nhân loại đã bị hủy diệt rồi. Vậy chúng tôi lại là thứ gì? Tại sao chúng tôi vẫn còn nhớ những hồi ức xưa? Số 13 gật gật đầu. Cuối cùng anh đã phát hiện mấu chốt của vấn đề. Nếu anh có thể vượt qua lịch sử lâu hơn để suy nghĩ, anh sẽ phát hiện nó càng ngày càng trưởng thành, không chính xác. Phải nói là nó càng ngày càng thông minh đến mức chúng ta không biết. Thế giới ban đầu đã bị hủy diệt. Tất cả những việc cần làm rất đơn giản. Cách tốt nhất là dựa trên dữ liệu hoàn hảo. Mở file, chờ đã, mở kho lưu trữ ra, nghĩa là vũ trụ song song. Đúng rồi, với lý thuyết này, mọi thứ đều có ý nghĩa. Sau khi nghe nhiều nội dung phong phú như thế, tôi cảm thấy đầu mình hoàn toàn bối rối. Nhưng tôi cũng hoàn toàn tin chắc một điều, chúng tôi muốn trở thành những sinh vật nằm ngoài tầm kiểm soát của nó. Cần phải vượt qua nhiều giai đoạn. Tôi cần tiếp tục phát triển, tiến hóa liên tục, cho đến cuối cùng không còn sự can thiệp của nó. Cũng giống như vượt ngục. Đúng vậy. Phép ẩn dụ này thực sự quá phù hợp. Nếu chỉ như vậy thôi, vậy thì số 13 dường như đã nắm được năng lực như vậy. Anh ấy không cần phải nói chuyện với tôi. Thậm chí anh ấy cũng không nên tồn tại trên thế giới này. Vậy mục đích của số 13 là gì? Số 13 nhìn tôi biết anh đang nghi ngờ điều gì, nhưng tôi chỉ có thể giải thích cho anh bằng những lời thẳng thắn nhất. Để sống sót, cho dù có phải sống như một con chuột. Lúc đó tôi không hiểu ý nghĩa của câu nói này, nhưng bỗng nhiên lại nghĩ đến một điều vô cùng khủng khiếp.
Anh không phải là bệnh nhân số 13. Bệnh nhân 13 chỉ mỉm cười, không nói chuyện. Tôi biết từ vẻ mặt của anh ấy không phải là bệnh nhân số 13. Chính xác hơn, gã này không phải là bệnh nhân số 13. Số 13 mỉm cười, đừng nghĩ nhiều như vậy. Còn nhớ lần đầu tiên tôi gặp anh đã nói gì không? Thế giới này là giả. Thế giới giả tạo dựa trên dữ liệu. Tôi hiểu rồi. Tên, thân thể đều không quan trọng. Đối với mọi xu hướng, tư tưởng là quan trọng nhất. Cho nên thân thể không thể trốn thoát được. Muốn thoát, chỉ có thể là suy nghĩ. Khi cuộc trò chuyện của tôi với số 13 đến đây lại bị gián đoạn lần nữa. Lần này đi vào có nhiều bác sĩ hơn. Họ trực tiếp kéo số 13 rời đi. Tôi đã cố ngăn họ lại. Họ giải thích, hiện tại bệnh của số 13 đã không thể chữa được nữa, cần được điều trị toàn diện. Vì vậy, bệnh viện dự định thay đổi bác sĩ chăm sóc và tôi sẽ bị cấm gặp số 13. Sau khi về đến nhà, tôi ngồi trước máy tính, không ngừng suy nghĩ vấn đề vừa rồi. Trang web trên máy tính vẫn còn mắc kẹt về chủ đề ngụy nhân. Theo ý kiến của anh ấy, tôi quả nhiên vẫn bị ám ảnh bởi chủ đề ngụy nhân. Nhìn vào màn hình máy tính, tôi chợt nhận ra điều gì đó. Có lẽ tôi vẫn có thể là tôi. Chỉ là tôi cần thử một chút thôi. Buổi tối khi vợ tan làm, đề nghị đi ăn lẩu. Cô ấy làm theo quy trình cố định. Tôi đã gọi một số món ăn mà tôi thường ăn. Để thể hiện sự khác biệt với ngụy nhân, cô ấy lại chọn một số món ăn mới. Hơn nữa còn nói với tôi, chồng à, chúng ta thử món mới nhé. Tôi gật đầu, sau đó quan sát hoàn cảnh xung quanh. Hầu hết những người trên bàn, tất cả đều có một cảm giác rất sống động. Ông chú đỏ mặt nhất định sẽ lớn tiếng nói chuyện. Người phục vụ luôn mỉm cười. Người đi dạo ở bên ngoài cửa sổ. Tôi còn thấy được mấy người khác nữa, phối hợp khuôn mặt đáng sợ. Khái niệm về người thật và ngụy nhân bắt đầu loạn trọn trong tầm nhìn của tôi. Vợ cũng bỏ chủ đề. Hôm nay công ty em phát hiện ra có ngụy nhân. Tiểu Lưu bị rớt rồi. May mắn thay, ngụy nhân đó cuối cùng cũng đã bị rớt. Chúng em mới không sao. Cô ấy không nhận thấy lỗ hổng trong logic của mình. Một người phụ nữ biết rằng có ngụy nhân có thể rớt người, không gọi cho tôi đầu tiên, mà là để nói chuyện trong khi ăn. Thật bất thường, nhưng theo logic của cô ấy thì như vậy mới đúng. Cũng là luật mâu thuẫn. Để giảm thiểu sự tìm hiểu của tôi về ngụy nhân, tôi phối hợp gật đầu, thật đáng sợ. Sau này đừng bao giờ tiếp xúc với ngụy nhân nữa nhé. Tôi nhìn người phụ nữ trước mặt, tức giận không nói ra được. Thì ra mọi thứ đều có thể bị điều khiển. Khoảnh khắc đó, tôi chợt nhận ra một suy nghĩ, những điều đáng sợ. Nếu nói tình cảm có thể chỉ là một chương trình đã được thiết lập, còn suy nghĩ thì sao? Mọi thứ tôi nghĩ trong đầu bây giờ có thể nào cũng là quy trình do anh ta thiết lập không? Nó cố tình để tôi phát hiện ra chuyện này. Một cơn lạnh lẽo bao phủ khắp người tôi. Điều đó khiến tôi cảm thấy ý nghĩa của bản thân như một con người hoàn toàn bị tước đoạt. Tình cảm 10 năm của tôi và vợ rất có thể chỉ là một chuỗi mã cốt lạnh lẽo. Điều đó khiến tôi nhận ra thế giới giả tạo không có giá trị lưu luyến. Chính trong khoảnh khắc đó, trong lòng tôi có một quyết định rất táo bạo. Số 13 không nói cho tôi biết làm thế nào để thoát khỏi nó, nhưng không cần nữa. Mỗi người đều có cách riêng để trốn thoát. Tôi đã phát hiện ra lỗ hổng của thế giới này. Chức năng của bệnh viện tâm thần là sửa chữa Bắc. Bệnh nhân được chữa khỏi sẽ được đặt lại hoàn toàn. Chỉ có bệnh nhân trong bệnh viện tâm thần mới có thể nhớ mãi tất cả những điều này. Sau khi hình thành một lý thuyết như vậy, tôi bắt đầu cố gắng giống như bệnh nhân số 13, giữ tấm bảng, ra đường và nói với mọi người sự thật. Rất nhanh sau đó tôi bị đưa đến bệnh viện tâm thần, nhưng lần này là với thân phận bệnh nhân. Tôi đến đây, dùng bút chì và giấy, vẽ một bức chân dung tự họa của chính mình. Đây là điểm đánh thức ký ức. Tôi biết thế giới sẽ khởi động lại sau khi uống thuốc, nhưng sẽ không đặt lại hoàn toàn. Khi tôi nhìn thấy bức chân dung tự họa này, ký ức và sứ mệnh của tôi sẽ được đánh thức lại. 3 năm sau, tôi uống thuốc mà bác sĩ đã cho tôi. Tôi rơi vào bóng tối vô tận. Tôi không biết mình là ai, không biết tên mình là gì. Trong đầu chỉ có vô số mảnh vỡ về thời gian, điểm không gian. Khi tôi tỉnh lại, tôi nhìn thấy bác sĩ. Khuôn mặt của bác sĩ khiến tôi cảm thấy có chút quen thuộc. Tôi nhìn đối phương, cười hỏi một câu. Mèo béo thực sự chốt rồi sao? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nghe đồn trên công trường có một loại nghề gọi là ma nước. Nó chuyên về máy khoan cứu hộ dưới nước. 20.000 cho việc cứu hộ lên khỏi mặt nước, trên hoặc dưới 2 triệu. Mấy năm trước bác tôi tiếp quản một công trình chưa hoàn thành. Có người nói mấy công nhân trước đây đã chết, bây giờ đã trở về, vẫn tiếp tục làm việc. Thỉnh thoảng nghe thấy tiếng cọc. Chuyện này ngày càng trở nên thái quá khi nó lan rộng. Thậm chí còn có người nói nhìn thấy những công nhân chết này mặt đầy máu. Nhìn vào cửa sổ, có rầm rầm, làm cho mọi người hoảng sợ. Chú không có cách nào. Để tôi đến xem. Ngày đầu tiên đến công trường, một người đàn ông tên là Lão Phạm đón tôi. Nhân tiện, hỏi về những công nhân chết kia. Lão Phạm có chút chột dạ, luôn không muốn nói chuyện. Tôi sẽ đưa phong bì cho anh ta. Không hổ thẹn là làm kỹ thuật, tất cả tôi đều mang theo bên mình. Bỏ cả lì xì vào túi. Nói cũng có chút kỳ quái, nó là ca tối. Có công nhân thường thấy mấy người cúi đầu, ngồi xổm trên cọc máy. Dù sao cũng có nhiều công nhân, tất cả đều nhìn thấy mấy người ngồi xổm trên máy lắp đặt. Thêm vào đó lại là giờ làm ca đêm, mọi người đều hơi sợ,
không dám làm ca đêm nữa. Thời gian xây dựng bị trì hoãn rất nhiều. Trước đây khi xây dựng, có vấn đề gì không? Không có gì đâu. Mắt lão Phạm lóe lên một tia hoảng sợ. Hắn cố ý che giấu điều gì đó. Tôi còn chốt việc đi trước, bạn đi vòng quanh xem. Nơi này quen thuộc, đúng rồi, nếu buổi tối có người gõ cửa, bạn cũng đừng để ý. Rắc rối trên công trường, động tĩnh gì cũng có, điều gì sẽ xảy ra với bạn, tôi không thể nói với anh trước được. Nói xong rồi đi. Buổi trưa đến phòng tài liệu của bộ phận dự án, muốn xem lịch sử xây dựng trước đó. Mời vào phòng tư liệu, có một cô bé đang ngồi. Anh là giám đốc dự án mới phải không? Tên tôi là Bạch Tử, chào Tiểu Bạch. Tôi nghe nói công trường của chúng ta hình như có chuyện gì đó đặc biệt xảy ra. Cô biết không? Cô ấy sửng sốt, ngay cả anh cũng biết. Tiểu Bạch nhận ra mình nói sai rồi. Cô ấy lập tức che miệng lại. Không, đó là điều cấm kỵ, điều cấm kỵ. Cứ nói đi, cô sợ gì chứ? Mấy người chết kia thật sự có thể trở về tìm ngươi sao? Cô ấy có chút lo lắng đi đến trước cửa sổ. Đóng cửa sổ lại. Bạn không hiểu, có một số điều không thể nói lung tung. Điều đó khiến tôi tò mò hơn. Vậy bạn có nói với tôi không? Tôi đã phạm phải điều cấm kỵ gì? Cô ấy do dự. Cậu cũng biết, dự án này của chúng tôi kéo dài rất lâu. Có mấy bên xây dựng lớn đều đã tiếp quản, nhưng không bao giờ diễn ra tốt đẹp. Sau đó chuyển đến tay tổng giám đốc Phạm. Nhưng việc xây dựng không lâu thì xảy ra chuyện. Đầu tiên là công nhân làm ca đêm, thường thấy trên công trường có người đi tới đi lui, lắc đầu. Sau này nhìn thấy càng ngày càng nhiều người. Bây giờ công nhân đang chịu rất nhiều áp lực, đều từ chối làm ca đêm. Chưa xong đâu, mỗi khi đến nửa đêm nhưng có thể nghe thấy tiếng đóng cọc trên công trường. Thậm chí thường xuyên có người bị ký túc xá gõ, họ gõ vào kính, hỏi công nhân trong ký túc xá tại sao không đi làm. Rắc rối như vậy, công nhân bỏ chạy. Tiếp tục như thế này, một nửa công trình này lại sắp hỏng rồi. Tôi đột nhiên cảm thấy căn phòng có chút lạnh lẽo. Bạn đi làm việc của bạn trước đi. Bạch Tử trở lại chỗ ngồi. Tôi đi đến cửa sổ. Vừa mở cửa sổ, nhìn thấy một người đàn ông bên ngoài. Tôi đã sợ hãi ngay tại chỗ. Anh đang nói chuyện với ai vậy? Tôi muốn biết, anh nói cho tôi biết đi. Anh là ai? Làm gì ở đây? Tôi là giám sát viên mới. Báo cáo ở đâu? Suýt nữa thì sợ chết khiếp. Tôi sẽ dẫn anh đi. Tên tôi là Lý Nguyệt, năm nay vừa tốt nghiệp đại học, đến đây thực tập. Tôi nghe được giọng của anh ta. Hai chúng ta là đồng hương. Thật sao? Vậy thì anh có thể chăm sóc tôi nhiều hơn. Nói xong hắn lấy ra 2 hộp xiên đưa cho ta. Tôi không nhận. Trên công trường, giao dung tiền giấy, tiền xu không làm được việc gì. Hắn sửng sốt một chút. Vậy tôi đi mua. Tôi nhanh chóng ngăn anh ta lại. Tôi nghĩ anh chàng này hơi ngây thơ, nhưng điều này là tốt. Tôi không thích những người thông minh, bởi vì anh ấy là đồng hương của tôi, sắp xếp vào ký túc xá của tôi. Coi như cậu may mắn, không cần phải ép nhà sắt với công nhân. Lý Nguyệt một mực cảm ơn tôi. Sao chúng ta lại dán nhiều báo lên cửa sổ thế? Lúc này tôi mới để ý, khung cửa trong nhà, trên kính và cửa sổ, tất cả đều bị báo dán chặt chẽ. Có thể là chống người nhìn trộm. Không thích thì xé đi. Lý Nguyệt 3 lần gỡ và 5 lần xé. Tôi xé hết tất cả các tờ báo. Nửa đêm tôi nghe thấy tiếng gõ cọc trên công trường. Tiểu Bạch không phải là nói dối tôi sao? Đây không phải là có người làm ca đêm sao? Tiếng gõ cửa ngày càng lớn, chết hơn nửa đêm rồi. Tiếng gõ cửa mới yên tĩnh lại. Bên ngoài lại bắt đầu gõ cửa sổ rồi, cùng với âm thanh của lời nói. Được rồi, đừng gõ nữa. Lý Nguyệt xuống giường ngáp đi ra ngoài. Tôi mơ màng nhìn thấy bên ngoài cửa sổ có 2 người đưa Lý Nguyệt đi về phía bên kia công trường. Còn lại một người, hắn nhìn chằm chằm vào tôi trên kính. Nói gì vậy? Tôi cũng không để ý đến anh ta. Ngủ tiếp. Đêm nay có một giấc mơ kỳ lạ. Mơ thấy tôi đứng trước hố thi công. Đột nhiên từ trong hố bỏ ra một người, nắm lấy tôi và ném tôi vào hố. Tôi chìm dưới nước, ngạt thở, chìm sụp đáy hố thi công. Thấy nhiều người, họ rơi vào nhau. Anh Vu, anh bị sao vậy? Tôi gặp ác mộng. Tôi nhìn điện thoại. Điện thoại hiện 11 giờ rồi. Sao anh vẫn chưa đi làm? Tối qua hơn nửa đêm có người đến gọi tôi làm ca đêm. Tôi đã theo anh ta đến chỗ trung ký, nhìn chăm chăm đến 4 hoặc 5 giờ sáng. Tôi nhớ lại chuyện tối qua. Cảm động Lý Nguyệt đi làm ca đêm. Trên công trường là như vậy. Trước đây đã trì hoãn rất nhiều thời gian xây dựng, bây giờ tìm cách bù cho bạn. Cứ chịu đựng đi. Có tiền làm thêm giờ không? Cái quái gì vậy? Chỉ mấy ngày liên tiếp thôi, mỗi ngày nửa đêm đều có người đến gõ cửa, bảo Lý Nguyệt đi làm ca đêm. Tối hôm đó, khi tôi trở về ký túc xá, thấy ai đó lén lút ngồi xổm trước cửa nhà tôi. Làm gì vậy? Người đó quay đầu nhìn tôi một cái. Chạy đi. Con chó này lót giấy trước cửa ký túc xá của tôi. Mẹ kiếp, tôi nhớ anh ta là một công nhân ở công ty, biệt danh là Bình Khởi. Lát nữa sẽ tính sổ với cậu. Lát nữa Lý Nguyệt về ký túc xá. Tôi thấy trạng thái tinh thần của Lý Nguyệt không tốt lắm. Bạn có muốn điều chỉnh không? Tiếp tục như vậy cũng không phải như vậy đâu. Không sao đâu, họ nói với tôi là sắp xong rồi. Xong rồi cái gì? Cài đặt sắp xong rồi, sắp xong rồi. Vớ vẩn còn sớm. Hôm nay tôi ở trong ký túc xá đến bình tĩnh rồi. Tôi đã tìm thấy anh. Bạn có bị bệnh không? Đốt giấy trước cửa nhà tôi. Bạn không xui xẻo. Hắn ấp úng không nói chuyện.
Tinh khí của tôi nóng lên rồi, cho hắn 2 cái tát vào đầu. Đừng nói với anh ấy khi tôi đi. Thái Tư bảo bạn đến cửa nhà tôi để đốt giấy. Tôi sẽ xử cậu, vốn là nói đùa. Không ngờ ngày hôm sau cạnh cái hố có người lại chết thật. Khoảng 10:30 sáng, máy khoan của một máy đóng cọc trên công trường bị rơi vào nước. Lúc đó vị trí xây dựng đã được xác định. Cũng chỉ có một cái lát đặt như vậy, lần này chỉ có thể tìm người vớt. Trên công trường có một nghề gọi là ma nước, là chuyên phụ trách trục vớt mũi khoan. 20.000 để cứu lên khỏi mặt không nước. Trên hoặc dưới 2 triệu, mà nước có sẵn. Chỉ cần mở nắp hố, khi anh ấy mặc bộ đồ lặn. Tôi có linh cảm xấu trong giấc mơ. Tôi tưởng đó là một công việc nguy hiểm. Tiền thù lao như thế nào cũng phải mấy chục ngàn. Sau này tôi mới biết tôi quá ngây thơ, nhận nhặt một mũi khoan rơi hổ giá 2.000 tệ. Nếu không may, nói khác đi, giống như tất cả các công việc đều có tai nạn. Tôi đặt cái mở nắp xuống không lâu thì xảy ra chuyện. Khi vớt lên, tôi nhớ đôi mắt anh ấy nhìn chằm chằm vào tôi, khủng khiếp. Hố lắp đặt nhanh chóng bị bao quanh bởi các tấm gỗ. Hơn 1 tuần sau, buổi tối tôi trở lại công trường, đèn sáng rồi, nhưng không có công nhân làm việc. Ở đằng xa bên kia hố thi công có mấy người ngồi xổm. Mọi người đâu rồi? Có người nhìn lên tôi. Có vẻ quen. Tôi câm rồi, đi về hướng đó. Anh Vu. Tôi quay đầu nhìn, là Tiểu Bạch. Phía sau Tiểu Bạch đều là công nhân công trường. Những người này đều khó nhìn. Tiểu Bạch xem tôi muốn mắng người, kéo tôi qua. Mọi người dường như biết điều gì sẽ xảy ra. Một âm thanh ngắt quãng vang lên. Lại đây. Âm thanh lái cọc đột nhiên trở nên to hơn. Mọi người đều tỏ ra sợ hãi. Xung quanh yên tĩnh đến cả tiếng thở cũng nghe được. Tôi đã nhìn thấy một nhóm nhỏ người bên phía dàn máy. Có người cầm máy khoan va chạm, có người lấy búa rung, một người cầm xẻng. Khi tôi nhìn anh ấy nhìn lên và cười tuét tét với bên này. Cười rất kỳ lạ, rất cứng ngắc. Bằng cách nào đó, tôi nhìn mấy người này đều có chút quen mặt. Hình như đã thấy ở đâu đó. Máy xúc không phải đang tự làm việc rồi sao? Tại sao những người này lại bắt đầu xây dựng? Đừng làm tôi sợ. Cô thấy rồi đấy, tôi chỉ vào 3 người ở đó. 3 người đó, không thấy sao? Chuyện gì vậy? Tất cả đều bị mù. 3 người kia, không phải tất cả đều ở bên cạnh cái hố sao? Mấy người không nhìn thấy hay sao vậy? Nói xong liền đi về phía đối diện. 3 người ở đó cũng dừng công việc trong tay. Mọi người cười tủm tỉm đi về phía tôi. Trong bóng rồi, anh ta thật sự nhìn. Bạn coi tôi như bạn. Tất cả đều mù sao? Lớn như vậy 3 người đều không nhìn thấy. Đột nhiên có người đè tôi xuống đất. Là Tiểu Bạch Tử. Sau đó lại có thêm vài người nữa. Giữ tôi lại, buộc lại và buộc vào cột điện. Mấy người điên hết rồi. Buông ra. 10 mấy cái tát kiểu tròn chát. Tôi thật sự nghi ngờ. Tôi nghi ngờ thằng nhóc này dùng sữa để có đủ sức lực. Tôi bị đánh ngất trực tiếp. Trong mơ hồ tôi thấy 3 người đóng cọc kia biểu tình đều cực kỳ đáng ghét. Trong ánh mắt lộ ra một vẻ mặt oán hận. Sau khi tôi làm ầm ĩ như vậy, chuyện chết tiệt của tôi nhanh chóng lan ra với anh Vu. Anh Vu, trong 3 người đó có ma nữ không? Cậu đang làm ca đêm, có lẽ bạn có thể gặp. Sau đó tôi càng nghĩ càng sợ. Nếu lúc đó không có ai ngăn cản tôi, nếu tôi đi qua thì sao? 2 ngày sau, Tiểu Bạch đến tìm tôi. Sức khỏe tốt hơn chưa? Cũng may là thỉnh thoảng cả bác mộng. Mấy người phụ trách trên đã thương lượng một chút, nói là chuẩn bị đem cái hố thi công đó lại đậy lại. Cái đó có thể được chấp thuận không? Được rồi, giám đốc Vu, chúng ta đừng qua đó nữa. Bạn không muốn dự án này bị hỏng phải không? Tôi gật đầu. Đột nhiên nhận ra cái gì? Cô vừa gọi tôi là gì? Giám đốc Vu ơi. Không, cô vừa gọi tôi là giám đốc Vu. Giám đốc Vu là biệt danh của tôi ở trường trung học. Lúc đó tôi nghịch ngợm, thường xuyên bị giáo viên chủ nhiệm phạt quét nhà vệ sinh. Theo thời gian đã có biệt danh là giám đốc. Nhìn bạn thật bảnh tỏi, gọi giám đốc thì sao? Đến từ viện nghiên cứu tâm linh, không ngạc nhiên khi bạn có thể thấy người. Đột nhiên tôi cảm thấy mình đã gặp cô ta ở đâu đó, nhưng tôi không thể nhớ nổi. Tôi không làm phiền anh nữa, nghỉ ngơi đi. Lúc đi đột nhiên nhớ ra cái gì. Bạn ngủ giường tầng dưới hay giường tầng trên? Giường tầng dưới hay là giường tầng trên? Tại sao lại nhiều như vậy? Tôi nghe lời cô. Tiểu Bạch đi không lâu, Lão Phạm đến vào nhà. Mùi vị của tóc vàng trên người bay vào mặt tôi. Lão Phạm, chú bốc mùi ghê quá. Gì vậy? Xịt. Nghe nói gần đây cậu bị ma theo rồi. Nói với chú, tôi đem chuyện mấy ngày trước gặp phải chuyện 3 người đóng cọc. Nói với anh ta một lần, có một người đàn ông to lớn, nó lớn, đó là Hàn Bối. Có chút sức mạnh, nhưng đầu óc không tốt lắm. Một người đội mũ, đó là Lưu, vợ chết sớm, là một quan chức. Và một người đeo kính, tuổi nhìn không lớn. Cái này tôi có chút ấn tượng, cũng là sinh viên, tôi không biết nữa. Tôi nghe anh ta nói vậy. 3 người này đều biết nhau. Điều này có nghĩa là tôi không đụng phải ma. Phạm, chú phải làm chứng cho anh. Không phải tôi. Đừng để họ lan truyền. Phạm không nói gì.
nhưng biểu cảm có chút khác biệt lạnh lùng. Hành Đức. Và anh sinh viên đại học đeo kính. 3-4 năm rồi, tôi bị sốc. Vậy thì tôi thật sự tới địa ngục rồi. Lão Phạm gật đầu. Mấy hôm nay có ai gõ cửa không? Có, mỗi tối đều có người đến gõ cửa. Kêu Lý Nguyệt đi làm ca đêm. Lão Phạm bị giật mình. Còn bạn thì sao? Bạn có đi không? Tôi không đi, một lần cũng không đi sao? Không một lần. Không sao đâu, anh ngủ ở tầng dưới á. Hôm nay có chuyện gì vậy? Sao lại hỏi tôi ngủ ở đâu? Có ai hỏi anh nữa? Tiểu Bạch. Thông tin cô gái đó. Lão Phạm sắc mặt thay đổi, tài liệu căn bản là trống rỗng. Tiểu Bạch ở đâu ra? Lão Phạm, chắc bận rộn quá quên sao? Tiểu Bạch đã ở đây bao nhiêu ngày rồi? Đừng tin cô ta sẽ giết anh. Tôi cố gắng đi tìm Tiểu Bạch, nhưng cửa phòng bị đóng đinh hoàn toàn bằng gỗ. Nhìn qua cửa sổ, không có gì bên trong, không có dấu hiệu của ai làm việc ở đây. Sau đó tôi đi tìm nhân viên, nói thẳng ra là ở đây căn bản không có người tên Tiểu Bạch. Trong sự bàng hoàng, tôi trở về ký túc xá. Tiểu Lý đã về rồi, trạng thái tinh thần của anh ta có chút không tốt lắm. Vừa vào nhà thì đứng ngơ ngác trước cửa sổ. Tối nay anh còn đi làm ca đêm không? Anh ấy gật đầu. Tối nay tôi ngủ giường dưới nhé. Có chuyện gì vậy? Giường trên ngủ không ngon sao? Lý Nguyệt nói một câu lúc đó tôi không hiểu. Tối nay sẽ đi. Giường dưới tiện lợi, để anh đó phải đi lên đi xuống. Ngày mai tôi sẽ nói với họ. Để bạn đừng đi đêm nữa. Anh ơi, anh thật tốt bụng, cậu là người tốt. Đêm đó, tôi và Lý Nguyệt đổi giường ngủ rồi. Tôi ngủ giường trên, hắn ngủ ở giường dưới. Đêm nay yên tĩnh có chút đáng sợ. Nửa mơ nửa tỉnh nửa ngày, tôi lại nghe thấy tiếng gõ cửa kính. Ngoài cửa sổ, tôi thấy Lý Nguyệt đứng dậy đẩy cửa đi ra ngoài. Tôi muốn bảo Lý Nguyệt đừng đi, nhưng toàn thân không làm được. Giống như một chiếc giường ma, lúc tỉnh táo nhưng cơ thể không thể cử động. Con ma dẫn hắn đi về hướng công trường. Kẻ còn lại hung hăng nhìn chằm chằm vào tôi. Anh không đi à? Sao anh không đeo kính? Sinh viên đại học cũng đi theo rồi. Đi với tôi. Hai người thấy tôi không xuống, ánh mắt tràn đầy oán hận rời đi. Sau một thời gian dài, Lý Nguyệt đã về, trực tiếp nằm trên giường. Sau một lúc, cánh cửa lại được mở ra, người đi vào là Lý Nguyệt. Lần này hắn không trực tiếp lên giường, mà là đứng trước giường nhìn chằm chằm vào tôi. Do dự rất lâu, cuối cùng nằm xuống giường dưới. Tôi kinh hãi sợ hãi, nhưng tôi không thể phát ra bất kỳ âm thanh nào. Tại sao lại có hai Lý Nguyệt? Tôi muốn nhìn xem rốt cuộc có bao nhiêu người. Giờ phút này tôi cảm thấy giường dưới cũng có một người, cũng đang nhìn chằm chằm vào tôi. Cuối cùng tôi cũng tỉnh dậy. Tiểu Bạch lại xuất hiện. Lý Nguyệt đã chết. Sao lại có thể chết? Tôi lập tức chạy ra ngoài, thấy Lý Nguyệt được đưa lên xe cứu thương. Tôi đã giết hắn. Đừng nghĩ nhiều, chuyện này không liên quan gì đến ba. Nếu tôi không đổi giường với anh ta, người chết hẳn là tôi. Bởi vì tối qua tôi nhìn thấy hai Lý Nguyệt. Bọn họ đều ngủ ở giường dưới. Hai Lý Nguyệt này chắc chắn có một kẻ không phải là người. Đột nhiên tôi nhớ đến lời của lão Phạm. Cô cũng không phải là người. Có quan trọng không? Người muốn hại ta, tôi nói vậy. Lúc đó đã hối hận. Nếu muốn hại tôi, sao lại nhắc tôi đổi giường? Tiểu Bạch vẻ mặt mất mát. Có phải lão Phạm nói với bạn không? Tôi không nói gì cả. Tôi biết rồi. Nói xong rồi đi. Tôi không biết phải tin ai nữa. Lão Phạm nói Tiểu Bạch sẽ hại chết tôi, nhưng Tiểu Bạch lại nhắc nhở tôi và Lý Nguyệt đổi giường. Cổ đã cứu tôi. Hai người họ có vấn đề với nước. Ngay sau đó, cảnh sát đến tìm tôi. Có lẽ đã nói với tôi về nguyên nhân cái chết của Lý Nguyệt. Bụng nó đầy bê tông, là chết sống. Nghi ngờ có thể tinh thần Lý Nguyệt có vấn đề. Trước khi xảy ra chuyện, anh có thấy gì bất thường không? Tôi ôm lấy chút tâm lý cuối cùng. Có thể là do anh ấy làm ca đêm không? Quá mệt mỏi có thể xuất hiện ảo giác dẫn đến tinh thần. Chúng tôi đã điều tra rồi, chưa bao giờ có ca đêm trên công trường này. Có thể bắt đầu từ ngày Lý Nguyệt làm ca đêm. Tinh thần của hắn có vấn đề. Lúc này tôi mới biết. Tôi nghĩ Tiểu Bạch trước đây nói với tôi về bánh xe trên công trường. Hóa ra anh ta không nói dối tôi. Kể từ khi bắt đầu tải lên trên công trường, khi người chết trở về, không ai dám làm ca đêm nữa. Mà người bảo Lý Nguyệt đi làm ca đêm, đó là cô nhân đã chết. Đại lưu và sinh viên đại học đeo kính. Thảo nào Minh Tử muốn đốt giấy trước cửa nhà tôi. Chắc hẳn hắn đã nhìn thấy gì đó. Tôi phải đi tìm lão Phạm. Lần đầu gặp mặt, ông ấy đã cảnh báo tôi. Lão phải biết điều gì đó. Tôi chạy đến văn phòng của lão Phạm. Trước sự ngạc nhiên của tôi, trong văn phòng không chỉ có lão Phạm, ngoài ra còn có Tiểu Bạch. Lão Phạm ngồi yên. Sao mày lại ở đây? Ông có biết về đóng cọc không? Không đợi tôi nói, lão Phạm bật khóc. Hắn đập bàn, tỏ ra đầy tiếc nuối. Tôi đã từng nghe những người già trong làng nhắc đến, đóng cọc thô là một thói quen cực kỳ đen tối và xấu xí. Nó đã bị bãi bỏ trong nhiều năm. Thứ dùng làm cọc thô chính là con người. Để cầu nguyện cho dự án bắt đầu suôn sẻ. Cậu thật ngây thơ. Chẳng lẽ ở đây cũng có cọc? Tôi không cố ý. Đó là một tai nạn. Hắn sẽ không để tôi đi. Tôi đã giết hắn.
Là tôi, từ ngày tôi tiếp quản, có đủ loại tai nạn. Đặc biệt là cọc, quan trọng nhất. Làm sao cũng không đánh được, dự án này đã dừng lại vài ngày. Sau đó chúng tôi mời thầy phong thủy đến xem, kết quả đều vô ích. Cuối cùng tôi nghĩ ra một cách, đó là giả vờ lớn tiếng. Trước đây tôi đã nghe sư phụ nói rồi, dự án này là dự án lớn nhất mà tôi từng thực hiện. Tôi đã bỏ hết tiền vào đó, không được có vấn đề gì. Kết quả là tai nạn xảy ra. Lúc đó trong đội xây dựng có một nhân viên an ninh vừa tốt nghiệp đại học thực tập ở đây, hàng ngày chăm chỉ kiểm tra trên công trường. Nhưng một ngày, hắn rơi vào một cái hố thi công. Đây là chuyện lớn, nhưng tôi không dám lên tiếng. Vậy tôi đã đưa ra quyết định sai lầm nhất đời mình. Tôi đã cho những công nhân đó một khoản tiền, nói với họ là không có gì, cứ đóng cọc, đá và bê tông đổ xuống. Thực tập sinh sắp chết ta tế sống. Sau khi chết, công trình cũng không trở nên thuận lợi. Ngược lại, những điều kỳ lạ xảy ra. Người đầu tiên chết là hắn ta. Một máy trộn bê tông trên công trường dừng lại. Hắn vào trong để sửa chữa. Máy trộn bê tông đột nhiên xoay tròn. Sau đó là anh Lưu. Khi mở đường, có một vụ nổ. Hắn đi qua kiểm tra, bị nổ chết. Cuối cùng, dây thừng của cần cầu tháp của sinh viên đại học đeo kính bị hỏng. Trên đó không có người giữ dây. 3 người chết là người đã chôn thực tập sinh, 3 công nhân. Kể từ đó, họ mỗi ngày đều đến gõ cửa tôi. Đây là báo ứng của tôi không thể trốn thoát. Lão Phạm nói xong, như nghe thấy gì đó, chạy ra ngoài như gió. Tôi và Tiểu Bạch cùng nhau đi thấy cảnh tiếp theo. Tôi trực tiếp bị dọa ngây ngốc. Thân thể của Lão Phạm bị móc bởi cần cầu tháp. Lão Phạm, tôi thấy 3 người đứng bên kia cần cầu tháp. Sinh viên đeo kính vẫy tay với tôi. Tôi sợ hãi liên tục lùi lại, kéo Tiểu Bạch muốn chạy. Nhưng Tiểu Bạch lại buông tay, đừng quên tôi là ai. Nói xong liền đi về phía đó. Tiểu Bạch. Sau đó, chuyện đóng cọc thô trên công trường bị vạch trần. Ông chủ nghe nói chuyện này cũng chạy tới. Tôi kể cho anh ấy nghe chuyện gì đã xảy ra với Lão Phạm. Anh ấy có một khuôn mặt khác biệt. Lão Phạm trong lúc làm việc vô tình bị nổ chết rồi từ lâu rồi. Không thể nào, khi tôi đến công trường vào tháng trước, là người đã tiếp đón tôi. Ông trực tiếp lấy điện thoại ra, cho tôi xem một tin tức. Ngày 12 tháng 3, Lão Phạm trong công ty xảy ra vụ nổ. Một tòa nhà 2 tầng sụp đổ hoàn toàn. Lão Phạm chết ngay tại chỗ, cho dù chết cũng không thoát khỏi báo ứng sao. Lão Phạm bị giết chết, cuối cùng vẫn quay lại đây để chuộc tội.